Mèo ơi, chị về chị cho em ăn xúc xích nhá. Cái gì người mà không có cả ăn. Mèo ơi, mẹ làm gì con mèo của con vậy? Vứt nó chuyện đi chứ còn làm gì. Mẹ đừng ạ. Mèo ơi ra đây với chị nào. Mẹ, nhưng mẹ nó mất mèo của con rồi. Sao bây giờ đi thì chẳng bắt gì vậy? Ôi, mèo ơi, em từ đâu ở đây đây? Chủ của em đâu? Rồi, trời mưa đến nơi rồi á. Thế thôi, từ giờ chị sẽ nuôi em nhá. Chị cho em về nhà nhá, nếu không là mưa to mất rồi.